Hi, chào mọi người, mình là Tuyền. Hôm nay mình sẽ học 10 liên từ cơ bản trong tiếng Malay. Dan. Và. Dan. Và. Saya ada kucing dan anjing. Tôi có một con mèo và một con chó. Saya ada kucing dan anjing. Tôi có một con mèo và một con chó. Tetapi. Nhưng. Tetapi. Nhưng saya suka kopi tetapi saya tidak suka teh. Tôi thích cà phê nhưng tôi không thích trà. Saya suka kopi tetapi saya tidak suka teh. Karena. Bởi vì. Karena. Bởi vì. Saya pergi tidur awal karena saya penat. Tôi đi ngủ sớm bởi vì tôi mệt. Saya pergi tidur awal karena saya penat. Atau. Hoặc. Atau. Hoặc. Adakah awak mahu kopi atau teh? Bạn muốn cà phê hoặc trà? Adakah awak mahu kopi atau teh? Bạn muốn cà phê hoặc trà? Jika. Nếu. Jika. Nếu. Jika cuaca baik, saya akan pergi ke taman. Nếu thời tiết tốt, tôi sẽ đi công viên. Jika cuaca baik, saya akan pergi ke taman. Sementara. Trong khi. Sementara. Trong khi. Saya membaca buku sementara menunggu bus. Tôi đọc sách trong khi chờ xe bus. Saya membaca buku sementara menunggu bas. Walaupun. Mặc dù. Walaupun. Mặc dù. Dia datang walaupun dia sakit. Anh ấy đến mặc dù anh ấy bị ốm. Dia datang walaupun dia sakit. Sebab. Bởi vì. Sebab. Bởi vì. Saya tidak pergi ke sekolah sebab saya demam. Tôi không đến trường bởi vì tôi bị sốt. Saya tidak pergi sekolah sebab saya demam. Supaya. Để mà. Supaya. Để mà. Saya belajar keras supaya saya lulus peperiksaan. Tôi học chăm chỉ để mà vượt qua kỳ thi. Saya belajar keras kecuali. Ngoại trừ. Kecuali. Ngoại trừ. Semua orang hadir kecuali dia. Tất cả mọi người đều có mặt ngoại trừ anh ấy. Semua orang hadir kecuali dia.